Xin chào tất cả các bạn, mình là Tuy Nguyễn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Thì như ở phần tiêu đề các bạn cũng đang thấy, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn những điều cần chuẩn bị trước khi đón một bé mèo về nhà và chế độ dinh dưỡng sao cho phù hợp nhất. Thì đây chỉ là một cái video mang tính chất cá nhân riêng của mình thôi. Và không để cho các bạn đợi lâu thì mình và các bạn cùng đến với điều đầu tiên nào. Let's go! Đối với mình, điều đầu tiên các bạn cần chuẩn bị khi đón một bé mèo về nhà đó chính là thức ăn. Thức ăn ở đây chính là thức ăn mà các bé đã sử dụng ở chỗ người bán hoặc là chỗ của người chủ cũ trước. Vì thông thường khi các bé mèo mới về nhà sẽ rất là lạ chỗ và sợ người. Thường sẽ mất một thời gian khá là lâu để bé quen với môi trường mới. Vì vậy các bạn không nên đột ngột đổi thức ăn của bé, mà chúng ta nên sử dụng cái thức ăn thông thường mà các bé đã ăn quen. Rồi sau đó các bạn có thể dần dần đổi thức ăn của bé trong một thời gian sau này. Và những cái loại thức ăn mà tốt cho bé mèo thì mình sẽ nói ở cái phần sau. Vật dụng thứ hai mà mình muốn nói đến ở đây đó chính là chỗ đi vệ sinh cho các bé. Thì bình thường mình thấy có 3 loại mà mọi người hay sử dụng. Loại thứ nhất, loại thứ hai và loại thứ ba. Thì đối với những bạn nào mà có một cái kinh tế ổn định một chút xíu và thường xuyên đi làm từ sáng cho đến tối thì mình nghĩ các bạn nên sử dụng cái loại thứ ba. Bởi vì loại thứ ba là một cái loại tự động, nó sẽ tự tách cát và những cái phần mà bé đi vệ sinh ra một bên, và cuối ngày bạn chỉ cần lấy cái phần mà bé đi vệ sinh và bỏ ra ngoài thôi. Và còn một cái yếu tố nữa mà các bạn cần lưu ý khi đón một bé mèo về nhà, đó chính là các bạn phải cần xác định rằng các bạn sẽ để cho các bé chạy tự do ở ngoài, hay là các bạn sẽ để các bé nuôi ở trong chuồng. Rồi khi nào có thời gian rảnh các bé sẽ được ra ngoài chơi với các bạn. Thì nếu như mà các bạn xác định rằng các bạn nuôi ở trong chuồng thì các bạn cần phải chuẩn bị những cái vật dụng mà để bé ở trong đó. Bởi vì nếu như mà các bạn không tập cho các bé ở trong chuồng từ lúc nhỏ thì khi lớn lên các bạn nhốt vào trong chuồng thì các bé sẽ không chịu được, phải nói là rất là bứt rứt, và các bé la cả đêm luôn. Và mình có một cái lưu ý rằng mèo con thì thường rất là hay phá. Chúng sẽ cào nệm, cào ghế sofa, cào mọi thứ mà chúng cảm thấy thích tay. Thì đây là một cái vấn đề mà các bạn cần lưu ý rõ ràng trước khi mà các bạn đón bé mèo về nhà. Và cái kế tiếp mà mình muốn nói đến ở đây đó chính là cát đi vệ sinh. Thì cát đi vệ sinh có rất là nhiều loại trên thị trường, chẳng hạn như là các loại cát chuyên làm bằng chất hữu cơ như là gỗ, đậu nành. Thì những cái loại cát này thì nó không có bụi nhiều nhưng mà giá thành của nó khá là cao. Còn một số loại cát như là cát thủy tinh thì giá thành của nó cũng tạm ổn. Còn mình thì mình sử dụng các loại cát với cái giá thành thấp hơn, đó là cát Neco, cát Glitter hoặc là cát Nhật hoặc là Happy Cat. Thì đối với mình thì những cái loại cát này sử dụng cũng khá là ổn, vón và thấm hút cũng rất là ok, và cái giá thành rất là hợp lý cho các bạn mới bắt đầu nuôi mèo. Một cái vật dụng kế tiếp mà mình nghĩ những bạn nào nuôi mèo thì không thể nào thiếu, đầu tiên đó chính là cây lăn quần áo. Thì cây lăn quần áo này giúp cho các bạn lăn những cái lông mèo dính trên áo, đặc biệt là đối với các áo đen. Khi mà các bạn chỉ cần ẵm các bé mèo lên thôi là lông của các bé sẽ dính đầy lên áo của các bạn. Thì những lúc này các bạn chỉ cần lăn thì những cái lông nó sẽ dính vô đây, và các bạn chỉ cần xé cái miếng này ra và đem đi dục thôi. Và còn một cái vật dụng thứ hai mà mình phải nói là sử dụng hàng ngày luôn trong nhà, đó chính là máy hút bụi. Và đây là cái loại mà mình vẫn hay sử dụng. Thì đây là một cái loại máy hút bụi mini, và các bạn chỉ cần cắm điện vào và hút thôi, và nó rất là hiệu quả luôn. Và lát nữa ở cuối video mình sẽ làm một cái clip nhỏ để cho các bạn thấy cái sự hiệu quả của cái máy này. Nhỏ nhưng mà lại có vỏ. Và mình nghĩ một số vật dụng cần thiết nữa đối với mèo đó chính là đồ chơi giúp cho chúng giải trí, chẳng hạn như là banh, cần câu và castri. Thì thật sự mèo rất là thích được các bạn chơi cần câu với chúng. Còn castri là một cái vật dụng mà giúp cho mèo mài móng, để tránh cái tình trạng mà mèo cào lung tung nhà bạn, chẳng hạn như cào vào nệm, ghế sofa, màn cửa hoặc là miếng dậm chân. Và còn một số vật dụng nhỏ nữa mà mình nghĩ
chúng ta cũng nên có trong nhà khi mà nuôi mèo, đó chính là đồ cắt móng, bàn chải lông và sữa tắm. Hoặc là những bạn nào khá là bận trong công việc và không có nhiều thời gian rảnh thì chúng ta có thể đem ra spa cho người ta cắt móng và tắm cho chúng. Còn cái việc chải lông thì mình nghĩ chúng ta nên dành ra một ngày tầm 5 đến 10 phút để chải lông cho các bé mèo, giúp cho mèo có một bộ lông đẹp hơn, óng mượt hơn, và giúp cho chúng có thể thay được những cái lông đã già, đã chết bằng một cái bộ lông mới. Về vấn đề dinh dưỡng thì việc đầu tiên mình nhắc đến ở đây đó chính là hạt. Thì trên thị trường ngày nay hạt có rất là nhiều loại khác nhau, và ngày hôm nay mình chỉ đề cập đến một số loại hạt mình đã và đang sử dụng cho các bé mèo nhà mình mà mình cảm thấy tốt. Thì ở một phân khúc cao sẽ có Royal Canin. Thì Royal Canin thì sẽ chia làm hai loại chính, đó chính là Royal Canin dành cho các bé dưới 12 tháng tuổi và Royal Canin dành cho các bé trên 12 tháng tuổi. Thì đối với những cái loại hạt Royal Canin dưới 12 tháng tuổi thì mình thấy có Royal Canin Mother Baby Cat thì dành cho các bé từ 1 cho đến 4 tháng tuổi, và Royal Kitten dành cho các bé từ 4 cho đến 12 tháng tuổi. Ở Royal Canin dành cho các bé trên 12 tháng tuổi thì mình thấy có hai loại mà mình sử dụng mình cảm thấy tốt, đó là Royal Canin Indoor. Thì cái loại này là dành cho các bé ở trong nhà. Cái loại này giúp cho mèo của các bạn cân bằng được protein, giảm cái sự thèm ăn và cân bằng được cái trọng lượng của mèo của các bạn. Bởi vì thông thường mèo Anh lông ngắn ở trong nhà chúng khá là lười biếng và rất dễ gặp cái tình trạng béo phì. Và mình đang sử dụng một cái loại hạt Royal Canin British Short Hair dành cho cái bé mèo Anh lông ngắn. Bình thường thì mình sử dụng bịch 2 kg, nhưng mà vì mùa dịch hết hàng nên mình chỉ đặt được những cái bịch 400g như thế này. Thì bên cạnh đó vào mùa dịch thì mình cũng có bổ sung cho các bé mèo nhà mình một cái loại hạt mới mà mình cảm thấy rất là thơm và các bé mèo cũng khá là thích ăn, đó chính là Kit Kat. Thì cái loại hạt Kit Kat này thì mình được người ta tư vấn là khá là nhiều đạm và cũng khá là tốt cho sức khỏe của các bé mèo. Thì các bạn có thể tham khảo thử cái loại này. Và bên cạnh đó mình muốn nhắc kế tiếp đó chính là các loại hạt ở phân khúc tầm trung, thì gồm có các Ice và các Ren là mình đã sử dụng rồi và mình thấy cũng khá là tốt. Đối với các Ice thì các bạn có thể sử dụng để thanh lọc búi lông cho mèo và giúp cho mèo sáng mắt hơn và bộ lông của mèo cũng sẽ được đẹp hơn. Thì đối với các Ren thì có thể tăng hệ miễn dịch cao cho mèo của các bạn. Tuy nhiên mình có một số lưu ý rằng nếu như mà các bạn dùng các Ren quá nhiều thì dễ dẫn đến việc mèo của các bạn bị sỏi thận, và các bạn nên cho ăn kèm theo với pate thì giúp cho cái hệ tiêu hóa của mèo các bạn được tốt hơn. Thì nhắc đến pate ở đây thì mình thông thường sẽ sử dụng pate CL, nhưng mà pate CL mùa dịch này đã hết rồi nên mình có thử một cái loại pate mới mà mình cũng thấy khá là tốt, đó là pate Kit Kat. Thì cũng có khá là nhiều loại mà mình thấy các bé mèo ăn cũng rất là thích. Thì bên cạnh đó mình cũng có sử dụng một cái loại pate Snappy Tom. Thì Snappy Tom này, cái hộp pate này nó khá là nhiều, khoảng tầm 400g, và ở nhà mình hiện tại thì các bé ăn 400g này khá là lâu, nên mình có một số lưu ý cho các bạn rằng các bạn nên chia nhỏ cái pate này ra và bỏ trong ngăn đông tủ lạnh luôn. Khi nào các bé mèo ăn thì các bạn lấy ra thôi, bởi vì khi mà các bạn để trong ngăn mát thì các bạn bảo quản tối đa cũng chỉ tầm 7 ngày, mà với cái hộp lớn 400g này thì 7 ngày có thể là mèo của mình sẽ ăn không hết và rất dễ bị đau bụng. Bên cạnh đó thì các bạn cũng nên cho các bé mèo sử dụng cỏ lọc búi lông. Thì cái loại cỏ này bán trên thị trường khá là nhiều, các bạn có thể mua nguyên cây hoặc có thể mua hạt về trồng. Mình cũng muốn nói cho các bạn một cái mẹo rằng nếu như mà nhà các bạn có lá cây mổ tử thì các bạn có thể để cho mèo ăn cái loại cỏ đó, bởi vì cái loại cỏ này cũng là một cái loại cỏ mà có thể giúp cho mèo lọc được những cái búi lông. Bởi vì thông thường mèo Anh lông ngắn rất là hay liếm lông, đó là một cái tập tính của chúng mà không thể nào thay đổi được. Và còn một cái câu hỏi mà các bạn cũng thường xuyên hỏi mình, đó là mèo có nên cho ăn thịt bò sống hay không.
Và câu trả lời của mình là có. Thịt bò sống là một cái loại thức ăn rất là tốt cho mèo Anh Lông ngắn, cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng và chất đạm. Tuy nhiên nếu như các bạn cho các bé ăn thịt bò sống thì các bạn cũng phải lưu ý rằng sẽ sổ giun cho chúng một cách thường xuyên hơn để tránh những cái tác hại đến hệ tiêu hóa của các bé. Và bên cạnh đó mèo nhà mình cũng có hai món gọi là hai món khoái khẩu, và ngay sau đây mình sẽ cho các bạn biết hai món đó là gì. Món khoái khẩu đầu tiên mình nhắc đến ở đây là tôm luộc. Tầm 6 giờ sáng là tụi nó đứng trước cửa đợi mình cho ăn giống vậy nè mọi người. Thường thì vào mỗi buổi sáng mình sẽ dậy sớm và luộc tôm cho các bé mèo, sau đó để nguội rồi cắt nhỏ ra cho dễ ăn. Mỗi lần thấy tôm với tụi nó là như bắt được vàng vậy á. Đây là cái món mà mình cảm thấy rất là tốt và dễ làm. Tôm giúp bổ sung chất dinh dưỡng dồi dào, cung cấp vitamin B12, omega 3, tăng cường canxi, giúp mèo của nhà bạn khỏe mạnh hơn. Món khoái khẩu thứ hai mình nhắc đến ở đây chính là súp thưởng si ao. Thường vào mỗi buổi tối mình sẽ cho các bé ăn súp. Súp thì giúp các bé dễ tiêu hóa và hấp thu các chất dinh dưỡng, bổ sung tối đa về nước, hạn chế bệnh sỏi thận, mượt lông và giúp mắt các bé sáng hơn, kích thích sự thèm ăn cho mèo. Bên cạnh đó, các bạn cũng nên dành thời gian để cắt móng, ráy tai, chải lông và tắm cho các bé. Thông thường thì một tuần mình sẽ tắm cho các bé mèo một lần, sau đó sấy khô cho ra tắm nắng. Nếu như các bạn để lông các bé ẩm hoặc bị ướt thì rất dễ gây ra tình trạng nấm. Và nếu như mèo của các bạn bị nấm ở mức độ nhẹ thì các bạn có thể sử dụng thuốc bảy màu hoặc là lá trầu, sau đó đắp lên vết nấm. Và các bạn nhớ rằng các bạn phải đeo vòng cổ cho các bé để tránh tình trạng các bé liếm vào các vết nấm gây khó lành hơn. Ngoài ra thì mình cũng có một lời khuyên rằng nếu như các bạn không có ý định cho các bé sinh sản hoặc kinh doanh mèo thì các bạn nên triệt sản từ sớm. Điều đó giúp cho các bé mập mạp hơn, khỏe mạnh, vui vẻ, tăng thêm tuổi thọ. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ đến với các bạn. Và mình thật sự cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của mình. Mùa dịch này mong các bạn được bình an, khỏe mạnh, thực hiện đủ 5K và cùng nhau vượt qua giai đoạn khó khăn này. Và nếu như các bạn yêu thích mình thì có thể cho mình xin một subscribe, like, share và comment ở bên dưới video. Và như lời hứa lúc đầu video thì mình sẽ cho các bạn xem công dụng của máy hút lông mèo ở nhà mình. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Việc đầu tiên các bạn cần làm là lấy một tờ khăn giấy ướt, sau đó cắt nhỏ ra, quấn vào lõi máy hút lông mèo. Điều này giúp bảo vệ lõi máy tránh bị dơ. Sau đó bạn chỉ cần gắn vào, cắm điện và hút thôi. Lông mèo sẽ dính vào trong tờ khăn giấy ướt, các bạn chỉ cần bỏ đi là xong. Ngoài ra thì cái máy này còn có ánh sáng xanh bên dưới để diệt khuẩn. Thông thường thì mỗi ngày mình sẽ hút một lần. Và đây là kết quả.